Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm tiếp cái món bánh nếp nhân thịt nè. Với cái lớp bột thì dẻo dẻo mềm mềm, và cái cách làm này thì các bạn để sang ngày bánh vẫn mềm ngon nha. Bên trong thì mình có lạ miệng hơn chút xíu với cái nhân củ cải trắng và củ cải đỏ, ăn cùng với nước mắm chua ngọt nè, thêm chút xíu giá trộn và đầu chua củ cải nữa. Một món bánh hoàn hảo mà ăn không bị ngán, thì mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên thì chuẩn bị bột, mình dùng 200g bột nếp, 100g bột năng, chút xíu muối. Rồi bây giờ pha bột trước ha, cho bột có thời gian nó nghỉ á. Mình sẽ cho bột gạo vô trước cùng với muối, trộn sơ cái. Rồi các bạn sẽ nấu nước nóng á, nước sôi nha. Mình cho vào từ 250 cho đến 300ml nước sôi. Có nghĩa là cái lượng nước có thể ít hơn hoặc là bằng cái lượng bột. Nếu mà bột cũ thì dùng bằng tỷ lệ, còn nếu mà bột mới thì cái lượng nước nó sẽ ít hơn chút xíu à. Trộn sơ cái cho cái phần bột này nó trong lại. Rồi mình tiếp theo mình cho cái phần bột nếp vô sau. Tại vì bột gạo thì mình cần cái nước sôi, còn bột nếp thì chỉ cần cái nước ấm nóng là được, không có cần nước sôi, cho nên mình cho vào sau. Tiếp theo cho vào muỗng canh dầu ăn. Mình trộn đều lên nữa. Rồi cái bắt đầu mình sẽ đi nhồi bột. Phần bột nó sẽ phủ đều phần nước sôi nước nóng á. Các bạn sẽ nhồi để cảm nhận được, nếu như bột có khô thì mình cho thêm, chứ đừng có cho hết một lần 300ml thì nó sẽ bị nhão. Mình nhồi cho khối bột của mình nó dẻo quyện, và nếu lỡ có bị nhão thì mình cho thêm chút xíu bột nếp. Rồi phần bột vậy là được rồi ha. Tổng cộng mình dùng ở đây là 300ml nước sôi với 300g bột. Đây, bột mà các bạn bóp vào mình cảm nhận có độ mềm mịn, không có bị nứt là được á. Mình sẽ đậy lại, mình để ở đây một chút cho nó nở. Tiếp theo thì mình có nhân. Ở đây mình có 2 cái củ cải trắng nè, gọt sạch phần vỏ rửa sạch. Nửa cái củ cải đỏ, củ cà rốt cũng rửa sạch luôn. 200g thịt, mình dùng thịt nạc vai nha, xay ra. Tỏi và củ hành tím, chút nữa mình băm. Nấm mèo ngâm nước cho nở, ngò rí, hành lá cho nó thơm. Bào trước cái phần củ cải trắng nha. Các bạn bào sợi ra cho nó mỏng mỏng á, nó đều, thì chút nữa mình cho vào trong nhân á, nó đều ngon lắm. Củ cà rốt mình cũng bào chung vô luôn. 2 cái loại này nó chín cụm lượt á, không có cần phải chia ra đâu, các bạn cũng bào cho nó đều sợi là được à. Rồi mình làm xong rồi nè, và cũng nguyên liệu vậy mình cũng bào thêm rồi chút mình làm đồ chua. Tiếp theo là xắt hành lá ra nhỏ nhỏ. Phần hành này mình chia 2 phần, một phần làm dầu hành, còn phần là xào nhân. Ngò rí mình cũng cắt nhỏ nhỏ ra nha, chút nữa mình cho vào nhân. Nấm mèo xắt nhỏ ra luôn, hạt lựu nhỏ nhỏ thôi cho nó đều á. Củ hành tím và tỏi. Cái phần này thì chút nữa mình sẽ phi cho nó thơm lên á. Mình sẽ băm cho nó nhỏ nhỏ luôn. Nếu như các bạn không thích băm thì cắt lát mỏng mỏng rồi mình phi thơm cũng được nữa. Củ cải trắng và củ cải đỏ nãy giờ mình ngâm nước muối được nửa tiếng, bây giờ mình sẽ xả sạch rồi vắt cho nó ráo nước. Mình cho vào đây một lượng giấm, một lượng đường, trộn đều lên, để nửa tiếng là mình có thể dùng được cái món dưa chua này à. Rồi bây giờ phi thơm phần hành tím và tỏi nha. Dầu sôi thì các bạn hãy cho vô, mình phi vậy cho nó vàng giòn. Vừa vàng thì mình đổ ra liền. Chắc vô đây mình sẽ làm cái dầu hành lá luôn, để cho nó một bên. Tiếp theo mình xào cái phần nhân ha, cũng là hành tím và tỏi. Cho nó vàng thơm lên, các bạn sẽ cho thịt vô xào, mình xào ở lửa lớn. Cái bước này thì giúp cho thịt nó săn và nó thơm rời rời ra. Tiếp theo nữa thì mình cho nấm mèo vô ha. Cái bánh này thì phải có nấm mèo nó giòn giòn, mình ăn nó ngon, nó không có bị ngán. Mình xào đảo sơn cái nữa rồi mình sẽ lấy củ cải mình cho vô. 2 loại củ cải nè, cho vô luôn.
Rồi cũng xóc đều lên. Thì mình xào khi mà cho củ cải thì các bạn để lửa vừa thôi, để cho nhân nó chín, không có cần phải lửa lớn quá đâu. Cũng xóc đều rồi cái mình chuẩn bị gia vị mình nêm nè. Mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường, muỗng canh dầu hào. Thích tiêu thì cho thêm tiêu xay nữa là được, trộn đều lên. Rồi cái mình sẽ lấy hành lá và ngò rí cho lên nữa cuối cùng, rồi tắt bếp luôn cho hành nó thơm. Quay trở lại thau bột, mình để nửa tiếng. Bây giờ các bạn nhồi đều lên. Bột mà lúc đầu mà mình nhồi nó mềm tay thì khi để nở ra nó không có bị khô đâu, vậy là nó vừa. Sẽ lấy một cái viên bột vừa vừa thôi, các bạn vo cho nó tròn tròn ha. Rồi xong cái mình tán cho nó dẹp ra. Phần nhân thì mình để qua bên cái rây cho nó ráo nước tại vì cho vô bột nếp mà nếu mà nhân bị ướt làm chút nữa phần bột của mình nó sẽ bị nở phình ra, cái bánh nó không có đẹp. Cứ cho vô cho nó đầy nhân, các bạn sẽ túm đều cái mép lại. Mình làm cái kiểu này thì nó dễ hơn so với hình tròn, giống như bánh ít trần vậy đó, nhưng mà mình làm với nhân củ cải ăn nó lạ hơn bánh ít trần. Túm đơn giản vậy thôi, y như là cái bánh xếp ha. Lót ở bên dưới là miếng giấy nến hoặc là lá chuối. Tương tự thì mình gói thêm một cái nữa cho các bạn xem cho kỹ hơn. Mình cứ túm sát cái mép vậy nè, đừng có cho nó ló cái phần nhân ra bên ngoài thì chút nữa cái bánh của mình nó không có bị xệ ra. Làm xong thì chất vô trong cái nồi, bắt sẵn nồi nước sôi, cái bắt đầu mình đem đi hấp luôn. Bánh này thì các bạn hấp ở lửa vừa thôi nha, trung bình thôi. Mình sẽ hấp 15 phút. Đúng thời gian thì mình tắt bếp, đừng có hấp lửa lớn, bánh nó sẽ bị nở phình không ngon. Sau khi bánh nguội bớt thì mình sẽ lấy bánh ra. Lót ở bên dưới là cái miếng lá nè, mình nhớ thoa dầu ha, không thôi nó bị dính lắm á. Mình lấy ra từng bánh. Rồi cuối cùng là sẽ cho cái dầu hành lên trên nè. Dầu hành thì các bạn quét lên vậy cái bánh không có bị khô cái mặt. Rồi tỏi và hành tím mình phi thơm lên, ăn cùng thì nó thơm ngon. Ăn cùng với giá trụng nữa ha, giá trụng sơ thôi, đồ chua củ cải và một ít rau thơm sắc nhỏ, có thể thêm dưa leo nếu như thích. Vậy là xong rồi đó, bánh nếp nhân thịt với nhân củ cải, vừa ngon mà vừa dễ làm nữa. Bánh thì mềm mềm dẻo dẻo, mình pha cái công thức này thì bánh để nguội nó không có bị cứng đâu. Mình sẽ chấm trực tiếp vào để ăn, hoặc là các bạn cho vào chén để thưởng thức nha. Rất là ngon các bạn, lớp bột thì nó dẻo dẻo nè, nó dai dai và nó có cái độ mềm mềm. Ngoài ra thì mình cho thêm vào chén để ăn cùng với rau cho nó đừng có bị ngán á. Nước mắm không thể thiếu cho món bánh này để tạo cái độ thơm đậm đà cũng như là tăng thêm cái vị giác á. Nếu như ăn không thì nó dễ bị ngán lắm. Rồi bây giờ xin mời các bạn mình cùng thưởng thức nè. Một món bánh đậm đà hoàn hảo, vừa có nhân thịt nè, vừa có nhân rau củ nè, vừa có rau thơm các loại nữa, ăn đầy đủ dinh dưỡng mà no luôn. Nếu bữa nào mà mình ngán cơm thì mình đỡ khẩu vị gia đình nha. Làm món bánh này vừa ngon mà vừa nhanh nữa, làm chút xíu là có ăn rồi, ăn từ sáng đến chiều luôn, vẫn không có bị ngán. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng với các món bánh mà mình chia sẻ. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem video ủng hộ mình nữa nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.